Các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ vào cái bài tập mà được gọi là bài tập thực hành các thể loại bố cục về hình vuông và hình tròn. Thì hy vọng rằng các bài tập này các bạn sẽ tạo cho tôi một cái thứ mà thiết kế, tạo ra các form thiết kế để chúng ta dựa trên cái bản thiết kế này để chúng ta có thể thêm ảnh, thêm hình vào để chúng ta thiết kế tốt hơn. Tạo form thiết kế về cái gì ạ? Em có thể thiết kế về banner. Hiện tại bây giờ là banner cho Facebook đang là số 1, hiện tại người ta thuê rất là nhiều. Thứ hai là standee. Thứ ba là việc cái cover Facebook ấy, cái Facebook, bìa Facebook ấy, em có thể thiết kế, nhưng mà anh thấy là đang cái giá trị nó sẽ được tuần tự theo cái hình như vừa rồi. Và tất nhiên dựa trên cái phiên bản đấy để em có thể nâng cấp rằng là em có tư duy thiết kế một chút xíu về cái vật mà em thiết kế catalog, về em thiết kế về các thể loại bố cục sau này nữa. Đó, thì hôm nay chúng ta sẽ chọn vào Ctrl L và tất nhiên chúng ta phải chọn một cái cổ giấy kích thước. Ví dụ ở đây nó có hai loại kích thước là 1200. Và chúng ta chọn loại thứ hai là 628. Và sau khi đó thì chúng ta chọn 150. Các bạn nhìn này chưa? Thì cái giá trị đầu tiên mà khi các bạn làm thì các bạn hãy fill cho tôi một cái giá trị, đó là về màu sắc. Các bạn có thể chọn một cái màu nào đó tùy thích. Ví dụ anh Cách có thể chọn là một cái màu background là màu ghi chẳng hạn. Hôm nay chúng ta chỉ là màu ghi thôi. Và có thể ghi đậm hơn. Và đổ màu bằng unback bay thì em sẽ được cái đây là cái phiên bản về cái gì về một cái hình. Các bạn nhìn hình này chưa? Thì cái giá trị đầu tiên mà tôi tạo ra bằng công cụ đó là hình gì? Hình vuông. Nhìn hình vuông nhỉ? Cái việc đầu tiên là chúng ta tạo ra phiên bản đầu tiên là đơn giản bằng cách vẽ một cái hình ô vuông. Sau đó thì chúng ta như thông lệ bình thường thì chúng ta lập ra một layer mới và chúng ta đổ cho nó một cái màu. Ví dụ như thế. Unback bay. Và sau khi mà chọn Unback bay xong thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T. Ctrl T là phóng to và thu nhỏ, thì chúng ta ra góc biểu tượng của chúng ta thay đổi một chút xíu. Ví dụ thường anh tạo ra một cái phiên bản thiết kế nó như thế này. Và chúng ta sẽ kéo sang bên tay trái. Ví dụ trong trường hợp này mà em muốn là cái diện tích của chúng ta nó rộng hơn thì em nhìn này, tính nhé. Chúng ta tính tốt hơn một chút xíu là chúng ta phóng to rộng này. Nhìn này, giữ shift. Rộng ra nhảy nhá, nhìn chậm và chúng ta đẩy nuôi sang bên này. Ok. Và cố gắng làm sao mà tạo cho anh một cái tỷ lệ đó là 1/3, 1 phần, 2 phần và 3 phần. Thì cái này giá trị nó sẽ chiếm với tỷ lệ là 1/3, thì đây là gọi là tỷ lệ vàng cho thiết kế của chúng ta. Tỷ lệ vàng là cái phần ảnh nó sẽ chiếm tỷ lệ 1/3 hoặc là 2/3. Nhưng thường mà khi mà chúng ta chiếm với tỷ lệ 2/3 thì thường chúng ta sẽ làm sao? Bị xấu đi. Đúng không? Và cái phần mà chữ chúng ta sẽ rất là khó đặt nếu trong trường hợp mà khi mà các bạn làm quảng cáo. Sau khi mà làm xong tất cả những giá trị đấy thì tôi đã có được cái phiên bản đầu tiên là cái background như thế này, các bạn nhìn chưa? Cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ Ctrl G là một cái và chúng ta sẽ đẩy sang bên tay trái một tẹo, và lúc này chúng ta ấn 50. Ở trong phần trường hợp này thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ cái hình ảnh này, nhìn chưa? Ở đây nó có hai cách nhé, các bạn nhìn này. Cái này là nào cách đầu tiên. Cái này là cách đầu tiên và các bạn chỉ việc là thay đổi cái hình dạng cho tôi là cái hình như này thôi. Nhìn không? Ctrl G chúng ta đã thay đổi, và giá trị số 2 nữa là chúng ta chọn vào opacity bằng 30%. Các bạn nhìn chưa? Và sau đó tôi chọn cả 3 và tôi kéo từ trái qua phải với tỷ lệ như thế này. Đấy. Nhìn này chưa? Thì đây là cái giá trị đầu tiên của cái phiên bản thiết kế của các bạn. Nhưng thường khi một người thiết kế thì người ta phải tính rằng là một cái nét nó sinh ra nó phải có to vừa nhỏ khác nhau, nên thường tôi sẽ đặt lệch giá trị này lên, có thể là như thế này. Chuột phải chọn vào cái giá trị số 2, chọn vào giá trị số 2 đây ạ. Chúng ta sẽ đặt lệch nhé. Thì các bạn sẽ thấy rằng là trên nhỏ và dưới to, hoặc là trên to và dưới nhỏ, thì cái câu chuyện về bố cục nó cũng khác biệt đi rất là nhiều. Bạn hiểu cái này chưa đã? Phần thứ hai, khi mà để tạo ra một cái sự đây là phiên bản thiết kế đầu tiên, chúng ta sẽ có ảnh T, chúng ta sẽ đặt vào đây là ảnh. Và sau đó thì chúng ta phóng to ra một chút xíu để cho biết rằng cái vị trí này là vị trí đặt, sẽ là đặt ảnh của chúng ta, và chúng ta chỉ chơi một ghi thôi. Nhìn không ạ? Phần thứ hai, khi mà làm cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một giải pháp tiếp theo nữa là lập ra một layer mới, và cái này chúng ta sẽ đặt phương án là logo. Các bạn có thể chọn một cái phương án logo nào đó, lập ra layer mới. Mọi người nhìn này chưa?
tôi cho lên trên tất cả, Ctrl T và tôi xoay góc địa. Thì cái vị trí ở top này nó sẽ rất là ý nghĩa, bởi vì nó sẽ ăn với cái giá trị của các bạn làm cái này. Và cái vị trí này tôi sẽ đặt là logo. Các bạn có thể chỉnh sáng chỉnh tối tùy các bạn nhé. T. Và chúng ta sẽ đặt là logo. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ chọn một cái màu. Sau đó thì chúng ta sẽ phóng to một tí xíu thì chúng ta sẽ được cái này. Các bạn nhìn nghe cái này chưa? Logo sẽ đặt đây. Và chúng ta tiếp theo chúng ta sẽ đặt một cái tên nữa, đó là gì? Chuột phải chọn vào cái ảnh. Và chúng ta sẽ kéo sang bên này thì chúng ta sẽ có một cái màu sắc, nội dung. Ok, và chúng ta sẽ cho nhỏ lại một tí xíu. Chúng ta xuống dòng địa chỉ 2 chấm điện thoại. Đây chúng ta sẽ xuống dòng này và chúng ta sẽ chọn vào email. Tất nhiên là nếu mà còn có Facebook nữa thì các bạn cũng có Facebook luôn, và chúng ta sẽ căn sang trái nhỉ. Và chúng ta sẽ đặt vào đây một chút xíu. Các bạn như này chưa? Trong quy trình khi làm thì các bạn nhớ một điều rằng nội dung quảng cáo thì bao giờ cũng to, và địa chỉ thì chúng ta cho nhỏ hơn một chút xíu và nó có co giãn giữa các dòng với nhau, và phông chữ bé đi, không phải là 27 nữa mà có thể là 18, và giữ phím An để đẩy lên trên. Các bạn nhìn này chưa? Ok. Và các bạn nhớ một điều rằng là trong quy trình quảng cáo thì ở đây người ta có một cái chiêu thức rất là đặc biệt, đó là giữ phím Ctrl nhá, nhìn nhá, Ctrl này, và tích thẳng vào layer thumbnail là cái ảnh thu nhỏ trên bảng layer, nhìn không này ạ. Giữ Ctrl tích thẳng vào đây thì các bạn sẽ thấy là tôi chọn quay trở lại vùng chọn của đối tượng đấy. Và sau khi mà quay trở lại đối tượng đấy thì người ta mới dùng một chiêu thức khá là thú vị, đó là gì? Tôi lập ra một layer mới, và như hôm trước anh có chia sẻ, đó là chuột phải chọn vào search. Lúc này chúng ta sẽ chọn với giá trị là số 3. Và tất nhiên tôi chọn một cái màu đó là màu trắng, và bạn ấn ok thì lúc này tôi có một cái viền màu trắng. Các bạn nhìn thấy viền màu trắng chưa? Với cái viền màu trắng này để làm gì? Để tôi tạo ra những cái sự kết nối khác nhau. Ví dụ có nhiều người ta dùng công cụ M, người ta kết nối vào đây để nó nối vào cái chữ logo đấy. Lập ra một layer mới nhỏ và chúng ta sẽ đổ một cái màu đó là màu trắng cho nên trên tất cả. Các bạn như này đó. Nhưng để muốn xoay cùng chiều cái này tôi ấn vào Ctrl T và tôi sử dụng Shift tôi xoay nhảy thì nó sẽ rất là xuất sắc ở trong diện mà chúng ta kết nối giữa một cái logo, một cái bảng biển. Và cũng tương tự như vậy chúng ta sẽ kéo xuống đây một tí nữa thì chúng ta có được cái này. Mọi người nhìn này chưa? Ok. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ chuột phải chọn vào cái layer số 2 chính là layer dưới, và chúng ta giữ phím Ctrl và lại quay trở lại, giữ Ctrl tích thẳng vào layer thumbnail của đối tượng thì chúng ta sẽ quay trở lại vùng chọn của đối tượng. Sau đó chúng ta lại lập ra một layer mới, bởi vì nguyên tắc của cái việc mà của cái Photoshop là gì? Chúng ta muốn quản lý một đối tượng thì chúng ta phải sinh ra một layer mới. Đấy, tôi không cần biết là tôi làm ở đâu, nhưng mà cứ có vùng chọn tôi phải tạo layer mới thì tôi mới quản lý được. Chứ sau này mà các bạn đổ luôn trực tiếp trên đây thì các bạn muốn tách nét, cái nét nó muốn mờ đi hoặc nó rõ lên thì các bạn sẽ rất là khó xử lý, bởi vì nó đã chung một layer rồi đấy ạ. Hiểu cái này chưa đã? Nên tôi phải nhắc đi nhắc lại rất là kỹ phần này cho các bạn. Và M, các bạn nhớ một điều rằng muốn tạo ra stroke thì bạn phải chọn với công cụ M là công cụ vùng chọn. Thì chúng ta chuột phải chọn vào stroke. Lúc này chúng ta sẽ chọn với giá trị là số 2 để cho nó nhỏ hơn một độ nữa. Thì lúc này tôi có một cái, các bạn nhìn cái nét tôi chưa? Ok, và cái nét này các bạn có thể ấn số 50%, 70% làm sao cho phù hợp. Sau đó chúng ta dùng công cụ M, chúng ta quét qua phần này và chúng ta sẽ xóa đi tiếp theo ạ. Bạn nhìn này, tôi sẽ xóa nhé. Thì khi mà xóa xong nha thì tôi sẽ copy cái hình này, giữ phím An đẩy lên đây một tí, nó có biểu tượng ở chỗ này, và giữ phím An chúng ta copy xuống đây một tí nữa, chúng ta có biểu tượng số này. Thì các bạn nhìn này, ở đây nó sẽ có một tín hiệu trang trí khá là mạnh trong phần khung ảnh của chúng ta. Các bạn hiểu cái này chưa ạ? Và tiếp theo một giá trị nữa tôi sẽ nói cho các bạn biết là khi mà người ta làm thiết kế thì người ta có thể tạo ra độ sâu cho cái ảnh. Độ sâu cho cái ảnh nghĩa là sao ạ? Đây, ví dụ các bạn có nhìn thấy cái đồng thời cái này của tôi không ạ? Tôi cho lên trên tất cả nhé. Đồng thời tôi sẽ chuột phải chọn ảnh lên trên tất cả, nó sẽ như này, và logo. Ok, tôi sẽ như này.
trên một layer. Các bạn nhìn này chưa? Rồi. Nào các bạn nhìn nhá, tôi sẽ chọn cái này nhá. Sau khi làm xong bây giờ tôi thử cho bạn xem một giá trị tại sao mà chúng ta phải tạo cái này được không ạ? Ok, vậy chúng ta sẽ ấn vào Ctrl G một tí nữa. Ctrl G nó sẽ sinh ra phiên bản số 2. Có nhìn thấy phiên bản này không ạ? Và tôi sẽ dịch chuyển từ trái qua phải, hoặc là tôi sẽ ấn làm sao? Tôi sẽ chọn một cái ảnh khác cho các bạn xem. Ctrl O. Các bạn cứ chọn vào thư viện ảnh và chọn vào ổ E. Lúc này chúng ta phải nhìn kỹ nhá, đoạn này hơi bị quan trọng đấy. Nhiều người sẽ bảo nói ui anh Khánh tại sao anh làm được cái này mà em không làm được? Bởi vì em không để ý. Chỉ rất đơn giản vậy thôi. Còn em để ý cái quái gì em làm được. Anh nói trước luôn. Nào, tôi đã từng dạy một đồng chí mà đồng chí bảo anh Khánh ơi, đến tầm bây giờ em có thể tự nghiên cứu được. Em thấy kinh chưa? RAM của bạn cực kỳ tốt luôn đấy. Tôi nói cho bạn biết luôn. Và bạn chịu khó lắm. Tôi nói thật cho bạn biết. Nên là để muốn tạo ra một cái phiên bản như thế này, đây, ảnh rất là đẹp. Chúng ta sẽ có một cái ảnh bánh ngọt và Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và Ctrl V kép. Sau đó thì chúng ta chuột phải vào đối tượng như thế này không ạ? Và sau đó thì Ctrl V, Ctrl G. Các bạn sẽ thấy rằng cái hình ảnh của tôi đã được chui vào rồi ạ. Có nhìn thấy hình ảnh tôi được chui vào chưa? Nhưng lúc này tôi sẽ tạo cho cái ảnh này nó có một cái sự khác biệt, đó là tôi chọn đối tượng dưới. Có phải là cái ảnh này chui vào cái đối tượng này không ạ? Tôi chọn đối tượng này, tôi dịch sang bên tay trái thì các bạn sẽ thấy có một cái khe trắng hoặc khe ghi. Các bạn nhìn thấy khe ghi chỗ này của tôi chưa? Nhưng tôi muốn sâu lên một độ thì các bạn nhìn này, giữ phím Ctrl. Nhìn ra Ctrl thì có phải quay trở lại vùng chọn của đối tượng dưới không ạ? Nhìn nhá, đoạn này kỹ nhá, nhìn này. Tôi lập lên layer mới của đối tượng này để tôi đổ một cái màu, đó là màu đậm. Để tôi ví dụ tại sao màu đậm Unback. Các bạn nhìn thấy màu đậm chưa? Rồi, sau khi đã có màu đậm xong thì bây giờ tôi mới dạy cho các bạn một chiêu thức, đó là cách làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Hôm trước thì tôi lại nói cho các bạn đó là cách là chọn vùng chọn sau này chọn feather trước, đúng không ạ? Nhưng nó không bao giờ chủ động. Nó không chủ động. Bây giờ chúng ta muốn chủ động xong thì bây giờ chúng ta sẽ làm này, các bạn nhìn này. Cách vẽ xong vùng chọn xong, chúng ta làm mềm sau bằng cách là chuột phải chọn vào feather. Nhìn feather chưa? Ok, nào các bạn vẽ vùng chọn xong, các bạn có thể chọn vào feather để làm mềm vùng chọn. Tất nhiên hôm nay là bài thực hành, nhưng chúng ta sẽ có rất là một số cái thao tác là chúng ta đắp cho bài hôm trước, đó là làm mềm vùng chọn sau khi vẽ, chứ không phải là chọn độ feather trước nhá. Độ feather là độ làm mềm ấy. Hôm trước chúng ta cứ ấn 40, 50, 60, 70 nhưng không biết là 50, 60, 70 có hợp không. Bởi vì nhiều lúc bị mềm quá, nhiều lúc bị cứng quá. Vậy thì làm nào bây giờ? Vậy chỉ có một thứ thôi, đó là gì? Chúng ta tự chủ động. 50 không được, tôi đánh 70. Nhưng mà cái kia mà em không được phát là em lại phải gõ lại đấy. Em có thấy đúng không? Em phải gõ lại cái độ feather, nên là cái chúng ta sẽ không bao giờ chủ động được. Ok, tôi sẽ chọn vào feather và tương ứng với cái giá trị này là độ làm mềm. Nhìn độ làm mềm không ạ? Ok, tôi sẽ gõ là 10. Và trong quy trình khi 10 thì tôi sẽ giật vào trong một chút xíu là M. M là dịch chuyển được vùng chọn. Nếu em chọn vào công cụ phím V thì yên tâm một điều rằng em dịch chuyển nó sẽ bị sao? Nó dịch chuyển cả đối tượng. Nhưng nếu mà tôi chọn M thì chỉ dịch chuyển vùng chọn thôi. Hiểu cái này chưa? Vùng chọn thì phải dùng vùng chọn, mà V là V nhá. V khác nhau nhá. V và vùng chọn khác nhau. Nhưng có nhiều người rất lẫn lộn chuyện này, nên thường làm cứ bị thế này bị thế kia. Tóm lại em vẫn chưa sâu sắc với chuyện bài 1, bài 2 của anh đâu. Bài 1, bài 2 là gì? Tôi phải xem kỹ lại rất là nhiều. Và chúng ta dùng cái kéo sang một tí xíu. Các bạn nhìn thấy tôi kéo sang một tí xíu chỗ này chưa? Nhưng các bạn có đồng ý với tôi là cái vùng chọn đã được làm mềm đúng không ạ? Và khi tôi xóa, có phải là xóa bên trong không ạ? Delete có phải xóa bên trong không ạ? Và xóa theo độ làm mềm vùng chọn thì có phải nó hơi nhòe vào trong không ạ? Ok, vậy tôi xóa cho bạn xem. Và các bạn nhìn thấy Ctrl D này. Các bạn nhìn thấy chỗ này của tôi chưa? Nhìn này chưa? Và cái ảnh nó sẽ sắc nét hơn và tạo ra cảm giác rất là sang trọng khi chúng ta không có. Nhìn chưa? Em có thấy bị phẳng không ạ? Và không có không gian trong giá trị này đúng không ạ? Và khi chúng ta tích vào đây thì chúng ta sẽ thấy rằng nó tốt hơn hẳn. Hiểu cái đấy chưa? Vậy thì khi mà em muốn làm một cách thiết kế một cách chuẩn chỉnh được ấy, thì em phải làm sao? Xử lý bằng rất nhiều những cái thứ rất là quan trọng như này. Hiểu cái này chưa đã? Và sau khi làm xong thì tất nhiên tôi sẽ bỏ cái ảnh này đi, bởi vì bố cục nó chính là như này đó. Hiểu chưa? Và chúng ta kết thúc một bố cục nằm ở đây. Ok. Bố cục đầu tiên là bố cục như này. Nhớ nhá. Ok. Để muốn tạo ra bố cục số 2, tôi sẽ xếp ép cái này lại. Và tất nhiên chúng ta sẽ chọn ra một cái ổ D. Chúng ta sẽ chọn vào một cái
Để các visit chúng ta chọn vào B1. Các bạn nhìn B1 chưa? Rồi, vậy chúng ta đã confirm B1 rồi. Để làm gì ạ? Để sau này khi có quảng cáo thì chúng ta sẽ nôi cái ảnh vào, nôi cái text vào, thế là chúng ta có một cái mới. Hiểu cái này không ạ? Rồi. Tiếp theo, chúng ta sẽ có giá trị số 2. Nào, cái giá trị số 2 của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ chọn vào image và chúng ta chọn vào duplicate, có nghĩa là tạo ra phiên bản số 2. Tại vì lúc đã có gì? Có logo rồi, có chữ rồi thì chúng ta cũng không dạy gì mà đi xóa đi làm gì mà làm lại đầu. Ok, chúng ta sẽ chọn vào duplicate là tạo ra phiên bản số 2 giống hệt như phiên bản số 1. Nào các bạn nhìn này. Vậy thì khi mà chuyển sang bố cục số 2 chúng ta được quyền thay đổi. Ví dụ chúng ta bỏ cái này đi. Chúng ta bỏ cái này đi. Chúng ta bỏ cái này đi bởi vì chúng ta không dùng với nó nữa. Ok, tôi bỏ cái này luôn và tôi bỏ cái này luôn. Và các bạn nhìn này, bắt đầu tôi cũng làm tương tự như vậy. Với bố cục số 2 có nghĩa là tạo ra một sự thay đổi, chúng ta lại vẽ một hình vuông tiếp theo. Nhìn đúng không ạ? Sau đó chúng ta sẽ chọn một layer mới bởi vì bây giờ chỉ còn chữ thôi. Và cái background đây tôi lập ra một layer mới và tôi cũng đổ một cái màu đó là màu trắng. Add backbase. Và sau khi mà chọn add backbase xong thì tôi sẽ cho về Ctrl trừ thu xuống một layer để nó nhìn như cái logo của tôi đúng không ạ? Và Ctrl T thì bắt đầu tôi xoay cái biểu tượng này ra. Các bạn nhìn em biểu tượng này chưa? Thì cái giá trị mà tôi đang làm cho các bạn xem đó là cái gì ạ? Cái này ạ. Tôi sẽ kéo cái này lên trên một chút xíu, kéo này xuống dưới một chút xíu và kéo cái này lên một chút xíu nữa. Mọi người nhìn này chưa ạ? Okay. Và logo của chúng ta sẽ đọc ở vị trí ở đây cũng được. Các bạn nhìn thấy không ạ? Thì cái này nó chính là ảnh của đối tượng. Nội dung. Và để muốn tạo ra một cái sự khác biệt thì người ta có thể chọn đối tượng này. Các bạn nhìn chọn đối tượng này chưa? Chúng ta sẽ Ctrl G lên và khi Ctrl G thì các bạn nhớ một điều rằng nó nằm ở phía trên. Nhìn thấy phía trên chưa? Chúng ta phải cho cái layer này xuống dưới bằng Ctrl ngoặc vuông bên tay trái và chúng ta sẽ dịch sang phải một tí xíu và ấn vào số 5 thì các bạn sẽ thấy opacity bằng 50%. Còn nếu mà bạn tạo sự khác biệt thì bạn hãy tạo cho tôi như này này. Đó. Các bạn nhìn chưa? Ở đây là phương án số 2. Và cũng là phương án số 2 thì chúng ta lại quay trở về với cái biểu tượng đó là tạo ra bóng bằng cách giữ Ctrl và tích thẳng vào layer. Nhìn Ctrl tích thẳng layer chưa? Sau đó bạn lập lên một layer mới giúp tôi và đổ một cái màu đó là màu đen. Nhìn màu đen chưa? Sau khi màu đen xong thì các bạn vẫn là công cụ vùng chọn M. Các bạn nhìn lên vùng chọn M không ạ? Thì bạn sẽ dùng lệnh là gì ạ? Chọn vào Select, chọn vào Modify và chọn vào Feather là công cụ Shift F6. Shift F6 là công cụ làm mềm vùng chọn. Hay tương ứng với cái lệnh mà vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho bạn là công cụ M và chuột phải chọn vào Feather. Giống nhau. Nhưng đôi lúc chúng ta muốn dùng là Shift F6 nó nhanh hơn thì chúng ta sẽ dùng. Các bạn hiểu cái này chưa? Shift F6 tương ứng với chuột phải Feather, nhưng với điều kiện mình phải là công cụ gì? M. Nào, xong chưa? Nào, sau khi chọn Feather xong thì các bạn sẽ chọn vào giá trị số 10 và lúc này chúng ta được dịch chuyển qua trái một chút xíu và lại cái chơi trò nó xóa đi ạ. Thì các bạn cũng sẽ thấy là cái đây nó có một cái độ sâu không ạ? Hiểu cái độ sâu này chưa ạ? Ok. Và sau đó thì chúng ta sẽ quay trở lại với vùng chọn của đối tượng này bằng công cụ giữ Ctrl và tích thẳng layer. Nhìn Ctrl tích thẳng layer chưa? Thì có phải quay trở lại vùng chọn của chính ông này không ạ? Các bạn biết làm sao mà để chọn vào cái layer này nhanh nhất không ạ? Giữ Ctrl và tích thẳng vào cái này thì sẽ chọn được nó đúng không ạ? Đây, nhìn giữ Ctrl chưa? Auto select tích vào đây cái từ nhá. Tôi đang ở, ví dụ tôi đang ở đây dưới nhá, nhìn này, giữ Ctrl này, tích vào phát vào đây tự nhảy lên cái này nhá. Hiểu chưa? Sau đó giữ phím Ctrl tích thẳng vào đây. Thì các bạn nhìn này, trong quá trình mà khi mà chúng ta có vùng chọn được thì chúng ta muốn phóng to và thu nhỏ vùng chọn hay là dịch chuyển vùng chọn thì tất nhiên chúng ta phải trở về M đã. Bởi vì M chính là công cụ vùng chọn mà. Hiểu cái này chưa đã? Mà chúng ta muốn rằng là phóng to và thu nhỏ các vùng chọn này, chúng ta phải chuột phải chọn vào Transform Selection. Chuột phải vào vùng chọn đó và chọn vào Transform Selection chính là gì? Cách phóng to và thu nhỏ vùng chọn. Và thậm chí xoay vùng chọn nhá. Nó khác với biểu tượng ở phía trên là Free Transform là chính là Ctrl T. Còn cái dưới không phải là Ctrl T đâu nhá. Các bạn hiểu cái này chưa?
Ủa thằng cu kia hôm nay lại không đi học à? Ông bạn mới xin anh học tin nút, không học dừng cái nút để học Photoshop cho nó chuẩn chỉnh. Thế làm sao mà học được? Nào, chúng ta sẽ chọn vào Transform Selection. Và Transform Selection thì các bạn nhớ một điều rằng khi ra góc thì bạn sẽ xoay được biểu tượng của vùng chọn. Hiểu cái này không ạ? Nhưng khi mà bạn là gì ạ? Phóng to lên trên được không ạ? Và thu nhỏ xuống dưới được ạ? Như một đối tượng bình thường. Nhưng bạn giữ Alt Shift là đồng tâm và đồng dạng. Thì các bạn có thấy là nó sẽ bằng nhau giá trị này không ạ? Hiểu đây chưa? Và sau khi làm xong bạn khá là ưng ý với cái nét rồi thì bạn ấn Enter giúp tôi. Lúc này bạn hãy chuột phải chọn vào Stroke. Còn nhớ Stroke không ạ? Ok, và tất nhiên tôi sẽ chọn giá trị là số 2 và là màu trắng. Thì lúc này các bạn sẽ thấy là tôi có một cái viền trắng trong một cái logo của tôi ạ. Hiểu cái này không ạ? Ok. Và chúng ta kết thúc cái phần bố cục số 2 nằm ở đây. Hiểu cái này chưa đã? Ok, và chúng ta sẽ làm sao? Ctrl S, Ctrl Shift S. Nào. Xong chưa? Chúng ta sẽ chọn vào B2. Xong chưa? Nào, bây giờ các bạn tiếp tục chọn ra một cái duplicate số 3 nữa là bạn chọn vào Image. Nhìn chưa? Bạn chọn vào duplicate nữa và lúc này chúng ta sẽ chọn vào B3. Ok, sau khi cho B3 thì chúng ta sẽ ấn Alt Z lại toàn bộ. Đây B3 đây các bạn nhìn chưa? Và B2 không cần quan trọng nữa thì chúng ta tắt đi. Chúng ta bắt đầu lại tạo dựng với một cái bản thiết kế khác trong với cái hình vuông. Ok, chúng ta sẽ xóa đi. Chúng ta xóa cái này đi. Các bạn nhìn này chưa? Để muốn tạo ra một cái bố cục, một cái hình nào đó thì thường người ta có thể tạo ra bằng cách là dùng rất nhiều hình vuông khác nhau. Ví dụ tôi lập ra một layer mới tạo ra hình này. Lập ra layer thứ hai. Tôi sẽ tạo ra một layer mới, layer mới chưa? Chúng ta sẽ đổi một cái màu đó là màu trắng. Sau đó bạn dùng Alt Backspace, chúng ta dùng phím gì ạ? Alt để kéo sang phải để tạo ra một đối tượng số 2, giữ phím Alt đối tượng số 3. Dùng phím Alt đối tượng số 4. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ chọn với những cái này, chúng ta sẽ copy dài ra một tí xíu. Cứ cái dài đã. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn từ 1 đến đây. Đây là những cái đối tượng mà chúng ta để giữ phím Alt bạn kéo xuống dưới một tí và chúng ta dịch chuyển xuống dưới. Nhìn chưa? Giữ phím Alt chúng ta dịch chuyển xuống dưới thì bây giờ nó có bắt điểm rồi thì bạn yên tâm nó sẽ tạo khe bằng nhau. Hiểu cái này chưa? Nên cái Photoshop đời mới bây giờ nó cũng sẽ có những cái giá trị rất là tốt cho cái việc thiết kế của bạn. Sau khi làm xong bạn sẽ chọn đối tượng từ trên xuống dưới giúp tôi. Đây ạ. Như này chưa? Chúng ta sẽ chọn một phương pháp đó là gì? Ctrl G. Ctrl G. Và sau đó bạn tích đúp vào cái biểu tượng của layer để làm gì? Đặt tên cho nó là B, là bố cục. Và sau khi làm xong thì bạn ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ xoay góc độ một tí xíu, có thể là như thế này để nó song song, các bạn nhìn song song nhỉ? Chúng ta sẽ đặt ở vị trí mà nếu cần thiết nó có thể làm như thế này. Tôi sẽ đặt ở đây. Và trong quy trình khi đặt thì các bạn sẽ thấy rằng là ở đây nó có thể là một đối tượng như này vì chúng ta sẽ chuột phải chọn vào layer số 3. Các bạn đang chơi chọn group cho chúng ta chọn layer như này, chọn vào đây chúng ta sẽ ấn vào số 30 nhé, số 30 là sao? Alt Shift số 3. Các bạn nhìn số opacity 30 chưa? Bởi vì cái màu sáng nó sẽ nằm ở vị trí này, chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào 50, chúng ta chuột vào đây, chúng ta chọn vào 30, chúng ta chuột phải chọn vào biểu tượng này, có thể là 60, có thể 70, có thể là 80. Các bạn nhìn chưa? Thì tất cả tạo ra những cái ô khác nhau cho các bạn thiết kế. Các bạn nhìn thấy chưa? Thì đây là bố cục tiếp theo của hình vuông, người ta có thể làm cái cách này. Ok, xong chưa? Thì chúng ta lại thấy rằng là đây là một bố cục mới thì chúng ta lại xếp S lại, Ctrl S. Các bạn nhìn thấy Ctrl S chưa? B3. Và bây giờ chúng ta lại tiếp tục sang bố cục hình vuông tiếp là chúng ta chọn vào Image và chúng ta chọn vào Duplicate và chúng ta chọn vào B4. Các bạn hãy chuẩn bị cho tôi rất là nhiều những cái tư liệu này để chúng ta làm việc, và mỗi một cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi ít nhất là 5 khoảng 6 sản phẩm gì đó.
Ví dụ em chọn về đồ ăn thì chọn 5 loại sản phẩm đồ ăn, chọn về 5 loại sản phẩm về nội thất hay gì đó thì nó sẽ rất thú vị. Nào, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ chọn vào phương án là group và chúng ta sẽ bỏ cái bố cục đi và chúng ta chỉ giữ lại được còn cái này thôi ạ. Hiểu cái này chưa ạ? Và bây giờ chúng ta tiếp tục chọn một cái loại nữa, đó là gì? Chúng ta chọn bố cục, đó là hình dài. Các bạn nhìn lên hình dài chưa? Ở trong quy trình về hình dài như này thì tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi sẽ đổ một cái màu trắng. Các bạn nhìn lên màu trắng chưa? Ở cái giá trị số 2 mà các bạn được chọn nữa thì chúng ta sẽ chọn vào phím gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào phím An, chúng ta kéo sang đây một tí xíu và tất nhiên chúng ta dịch chuyển một tẹo. Ở Ctrl T và chúng ta kéo rộng cái này ra một tí và chúng ta hẹp cái này lên một tí nữa thì các bạn sẽ thấy là ở đây là loại bố cục số 2, như bố cục số 2 vậy. Nào. Sau khi làm xong tôi sẽ chọn vào bố cục số 3, tôi sẽ kéo sang bên tay trái và đè lên một tí nữa và tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo đến đây. Vậy thì ở đây nó sẽ có gì á, ngắn dài khác nhau. Các bạn nhớ nhé, nó có ngắn, dài và bình thường. Vậy thì nó sẽ hội tụ giá trị là gì? Có ngắn dài nó có sự so sánh kiểu giống như là có to vừa nhỏ đấy. Thì ở đây nó có ngắn dài khác nhau là được rồi. Chúng ta sẽ chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và chọn đối tượng 3. Sau đó các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi. Ở đây nó có 2 giá trị. Giá trị số 1 bạn giữ phím Ctrl. Các bạn nhìn nhé. Khi ấn vào Ctrl T người ta có thể tạo độ xô lệch bằng phím Ctrl. Nhìn Ctrl chưa? Chúng ta tích vào biểu tượng giữa và chúng ta kéo sang sản phẩm này thì các bạn thấy là sẽ xô lệch sang trái. Nhìn sang người sang trái chưa? Ok, vậy cái này nó sẽ tốt hơn hẳn so với cái phần các bạn dùng Inloop đấy. Inloop các bạn không làm được chiêu thức này. Tất nhiên dùng được nhưng lại phải qua rất là nhiều thao tác khác nhau. Nhưng riêng Photoshop thì chỉ cần phần ấn Ctrl T và giữ Ctrl là chúng ta có thể điều chỉnh được đối tượng mà chúng ta muốn. Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ dịch chuyển đối tượng sang bên tay trái và cách cái giá trị. Tại sao tôi phải dịch chuyển sang trái mà không phải là sang phải? Thì các bạn nhìn thấy cái điểm này không thể chặn vào góc đối tượng được, bởi vì được gọi là phạm luật trong thiết kế. Hiểu cái này chưa? Và tất nhiên có nhiều người thấy rằng cái này tôi sẽ đặt là 50%. Cái này tôi sẽ đặt là bao nhiêu phần trăm? 80%. Và cái này tôi sẽ đặt là 20%. Bạn nhìn chưa? Và cái giá trị logo lúc này tôi không còn nằm ở đây nữa. Các bạn nhớ nhé, giá trị logo không còn nằm ở đây nữa. Chúng ta sẽ thay đổi logo đi một tí xíu. Được chưa? Và chúng ta sẽ chọn logo ở nên ở vị trí này. Chúng ta sẽ kéo ở đây một tí. Lúc này chúng ta sẽ thu nhỏ cái hình này lại một tẹo. Ctrl T, chúng ta bóp méo cái này lại một tí để cho nó có diện tích đất hơn. Chúng ta sẽ giữ ký với Ctrl đẩy vào đây một tí. Nếu em đẩy như này, nhìn không? Và lúc này chúng ta sẽ cầm đối tượng này kéo xuống đây. Ba cái này sẽ chập lại thành một ảnh nhé. Các bạn có thể làm theo cách như này được. Hiểu cái này chưa? Bởi vì người ta có thể dùng qua giá trị đó là alpha. Và tất nhiên chỗ này sẽ là ảnh của đối tượng, và chỗ này sẽ là logo của đối tượng, và chỗ này sẽ là phần nội dung của đối tượng. Và chúng ta đã tạo ra một cái bố cục mới tiếp theo. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ chuột phải chọn 1, giữ shift, chuột phải chọn 2 và giữ shift, chuột phải chọn 3 thì chúng ta sẽ chọn 3 cái này trở thành một group là Ctrl G. Nhìn này không ạ? Và tất nhiên các bạn phải nhớ một điều rằng là khi mà chúng ta ấn vào Ctrl O và chúng ta sẽ chọn với cái giá trị là ổ E và thư viện ảnh. Lúc này thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi là ví dụ như là liên quan đến đồ gia dụng. Trong phần đồ gia dụng thì các bạn sẽ thấy là có rất là nhiều những hình ảnh các bạn có thể chọn. Ok, chúng ta chọn vào đây chẳng hạn. Ctrl E, Ctrl C và Ctrl V. Và chúng ta ấn vào Ctrl V và Ctrl G. Các bạn sẽ thấy rằng ở đây tôi sẽ có một cái phiên bản mà làm nó khá là đặc biệt. Các bạn nhìn đúng không? Và tất nhiên phải ấn vào Ctrl T để tôi thu nhỏ lại làm sao cho cái khung hình. Và trong quy trình khi mà chúng ta đưa ảnh sang thì tất nhiên chúng ta phải biết dập toàn bộ những cái hình thức này, chỗ này dập hết. Chỉ để lại những cái phần hình ảnh của chúng ta thôi thì câu chuyện nó sẽ khác hoàn toàn. Các bạn nhớ nhé, cái việc dập đấy là cái việc mà tôi sẽ nói cho bạn sau. Ok, hiểu cái này chưa đã? Thì đây tôi chỉ ví dụ đưa cho các bạn vào thôi, còn tất nhiên chúng ta còn phải làm thao tác nữa. Ví dụ có những người ta chuột phải chọn vào đây, nhìn thấy không? Giữ phím A chúng ta đẩy lên đây thì có phải copy một cái mới không ạ? Nhìn copy một cái mới, và tôi có thể đặt cho cái này giá trị là cao hơn tí để cho nó rõ hơn cái phần nét của tôi không ạ? Nhìn này không ạ?
Ok, vậy thì các bạn nhớ là chúng ta phải làm được ra cái này. Và có nhiều người ta sẽ tận dụng cái này để làm gì? Giữ Ctrl rồi tích thẳng vào layer. Nhìn cái này chưa? Chúng ta có thể chơi một trò là M chuột phải chọn vào Transform Selection. Transform Selection là gì? Phóng to cái vùng chọn ra một tí. Bạn thấy là vùng chọn tôi to chưa? Và tất nhiên tôi biến nó trở thành cái gì? Stroke được không ạ? Chuột phải chọn vào Stroke. Thì lúc này các bạn sẽ chọn vào 2 thì các bạn thấy là tôi có một cái viền chưa? Các bạn nhìn thấy tôi có viền chỗ này chưa? Tiếp theo tôi chuột phải chọn vào đối tượng layer số 4. Layer số 4 là cái gì? Chuột phải chọn vào layer số copy này, giữ Ctrl tích thẳng vào đây, nhìn thấy không ạ? Là M lại chuột phải chọn vào Transform Selection là điều chỉnh vùng chọn, tôi giữ Alt Shift, tôi sẽ có vùng chọn số 2. Và tất nhiên tôi lại lập ra một layer mới, tôi chuột phải chọn vào để M chọn Stroke và tôi ấn vào số 2. Tôi có viền số 2. Các bạn nhìn thấy viền số 2 tôi chưa? Các bạn nhớ một điều rằng trong quy trình khi thiết kế mà người ta có mảng và nét thì cái sản phẩm nó sẽ chỉnh chu hơn là bạn chỉ có mảng không thôi. Hiểu cái này chưa đã? Và cũng tương tự như vậy, tôi chuột phải tôi chọn vào layer số 3 và lại giữ Ctrl và tích thẳng vào layer để trở thành vùng chọn. Và để muốn điều chỉnh vùng chọn to nhỏ thì chúng ta lại trở về M, chuột phải chọn vào Transform, chọn vào Stroke. Và lúc này tôi sẽ làm sao? Chuột phải chọn vào Transform Selection đã, phóng to. Và lúc này chúng ta chọn vào M, chuột phải chọn vào Transform chọn vào Stroke. Tôi chọn vào đây. Các bạn nhìn thấy chưa? Các bạn nhìn thấy hình này chưa? Nó đẹp hay xấu là do mình thôi. Mình muốn đẹp thì mình phải tự tạo ra những cái giá trị. Tôi nói cho bạn biết là giữa nét và mảng nằm ra cặp tương phản. Bạn tìm ra tất cả các giá trị về cặp tương phản thì cái giá trị sản phẩm của bạn làm sẽ tốt bấy nhiêu. Nhưng để muốn nói bạn là cái này là đỉnh điểm nhất của việc thiết kế đồ họa thì không. Các bạn nhớ một điều như vậy nhá. Không có ai tự vỗ ngực lên sản phẩm tôi thiết kế ra là xuất sắc nhất, không có chuyện đó đâu. Nó phải tùy thuộc vào người đánh giá. Nếu chúng ta dân số chúng ta chỉ có 1.000 người thôi, mà 1.000 người mà khoảng 1.000 người đánh giá là đẹp thì yên tâm, bạn đứng ở số 1. Và tất nhiên là làm sản phẩm bạn phải đi hỏi rất nhiều người. Và cách nhìn của các bạn phải nhìn theo xu thế của thị trường người ta thiết kế. Chứ đôi lúc các bạn nghĩ là một sự sáng tạo của bạn, nhưng mà cái sáng tạo của bạn, tôi có thể đặt ảnh được không? Không đặt ảnh được. Tôi có thể đặt chữ được không? Không đặt ảnh chữ được. Vậy thì vứt đi. Bởi vì sao? Về sau này em cũng không bao giờ dùng. Hôm nay em nghịch với cái đó, tôi nghiện với cái đó, nhưng mà chả để làm gì cả. Nên các bạn nhớ một điều rằng chúng ta hãy chọn cho mình một phương án đó là bố cục dạng gì an toàn đã. Còn sau này phá cách tính sau nhé. Tôi nói phá cách tính sau nhé. Chứ tôi không nói là các bạn hạn chế cái việc sáng tạo nhé. Nhưng cái việc sáng tạo hay không nó phải được một người kiểm định và một người được gọi là gì có kinh nghiệm để góp ý cho em thôi. Còn về sau này em có kinh nghiệm rồi em tự làm. Em thích làm gì tùy em. Bởi vì sao? Em kiểm định được cái đẹp đó. Em làm cái bố cục nhưng mà em bảo là cái chỗ này em sẽ làm nó sẽ đẹp lên, nó sẽ duyên hơn. Bởi vì em có triết lý của em thì câu chuyện nó khác. Bởi vì cái khách hàng của em khác với khách hàng của anh. Khách hàng em gặp nó khác với cái tư duy mà anh đã gặp những khách hàng trước của anh. Nên chúng ta không thể nói là đánh đồng là cái nó phải như thế này như thế kia được. Nhưng đây anh chỉ đưa ra cho em phương án là bằng hình vuông để cho em tư duy lên chúng ta làm việc này. Hiểu cái này chưa đã? Ok. Vậy thì sau khi mà chúng ta đã xong được bố cục hình vuông thì tất nhiên chúng ta còn có rất nhiều bố cục khác nữa. Nhưng hiện tại bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang bố cục hình tròn. Các bạn ghi đi, bố cục hình tròn. Để muốn làm được điều đấy thì chúng ta lại chọn vào Image và chúng ta lại chọn vào Duplicate là một cái nữa và chúng ta chọn vào B5. Và sau khi chọn B5 xong thì các bạn nhìn này, tôi lại chọn bỏ B4 đi, tôi lại chọn vào yes. Chúng ta chọn vào ổ E, chúng ta chọn vào các và chúng ta chọn vào B4. Ok, sau đó thì chúng ta sẽ tắt bỏ cái B3 này đi một tí. Shift S rồi. Nào, bây giờ thì B4 thì không cần cái ảnh nữa, không cần cái group nữa, tôi ta xóa cả hai. Nhìn nhá. Để muốn tạo ra một bố cục hình tròn thì các bạn nhớ nhé, hình tròn nó rất đặc biệt. Bởi vì khi mà bạn muốn tạo ra đường cong đơn thì nó là vô địch. Nếu mà tạo ra thiết kế với đường cong đơn thì nó là đứng số 1. Bởi vì không cái gì có thể tạo ra một đường cong một tròn trịa và căng đét như hình tròn được. Pen chỉ được đứng số 2 song với đường cong đơn thôi. Đường cong đơn là chỉ là một đường cong thế nào. Hiểu chưa? Nhưng lượn sóng thì pen đứng số 1. Bởi vì hình tròn không làm được điều đó. Hiểu cái này không ạ? Và tất nhiên trong quy trình khi làm thì tôi sẽ dùng shift, tôi sẽ kéo đây ạ. Các bạn nhìn thấy shift chưa? Các bạn nhìn nhé, giữ shift thì các bạn sẽ thấy là cái hình tròn tôi sẽ rất là tròn trịa. Các bạn nhìn không ạ?
Nhưng có nhiều người khi vẽ xong nha thì lại mất công trong chuyện như này. Vẽ xong bây giờ này chúng ta lại phải dịch chuyển vùng chọn sang trái sang phải. Các bạn có thấy đâu không ạ? Ok, vậy thì tôi sẽ dạy cho các bạn về cái cách vẽ hình chọn mà nó nhanh hơn một chút xíu bằng cách là chúng ta vẽ hình chọn giữ shift. Thì các bạn nhìn này chưa? Bạn giữ nhá, giữ chuột và giữ shift cho tôi và ấn thêm phím cách là dịch chuyển đối vùng chọn sang trái, sang phải, lên trên và xuống dưới. Thấy chưa? Dễ không ạ? Và tôi đặt lệch nha một chút xíu là tôi kéo đều một tí. Đó, thế là tôi được cái vùng chọn. Nhìn này, Ctrl D làm lại nha, nhìn này, giữ shift, giữ cách. Chúng ta dịch chuyển sang trái sang phải và tỷ lệ 1/3. Ok, nhìn thấy không ạ? Tôi có vùng chọn rồi. Và để muốn tạo ra một cái bố cục gọi là gì? Tạo ra bố cục dạng là ổn định, chúng ta sẽ lập ra một layer mới và tất nhiên tôi sẽ đổi một cái màu ghi cho các bạn dễ nhìn hơn. Trắng này hơi trắng quá. Các bạn nhìn tôi có màu ghi đầu tiên chưa? Sau khi làm xong tôi lại dùng vùng chọn tiếp theo, tôi lại vẽ ra một biểu tượng nữa. Nhưng các bạn nhớ nhé, đoạn này cần phải điều chỉnh là giữ phím cách đặt sang bên tay trái. Thì các bạn có thấy rằng là cái đoạn dưới nó sẽ có nhỏ không ạ? Này, chỗ này nhỏ này, chỗ này vừa này, chỗ này to này. Đừng để cái này to quá nhá. Tôi nói trước nha, đừng để cái này to quá, nó sẽ rất là xấu, hiểu không? Và bởi vì nó chỉ là chi tiết phụ trong phần thiết kế và nó chỉ là background để cho bạn thiết kế, nên bạn để vừa thôi. Để to quá chữ đặt vào rất là khó chịu đấy ạ. Tất nhiên bất khả kháng có trường hợp tôi phải đặt chữ vào đó, bởi vì là cho nhỏ lại thì chữ bé quá, mà cho to lên thì làm sao nó đè vào cái này thôi. Các bạn hiểu chưa? Nên sau khi làm xong chúng ta lại lập ra một layer mới. Và cái layer mới này bạn phải nhớ một điều rằng nó phải nằm dưới layer 1, bởi vì mục tiêu của tôi là layer 1 chính là layer ảnh cho vào, hiểu không ạ? Nên tôi cho ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái là sẽ xuống dưới một layer. Nhìn xuống dưới chưa? Và lúc này chúng ta đổi một cái màu thứ hai, đó là unback. Thì lúc này tôi ấn vào số 5, các bạn sẽ có opacity xuống. Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ dùng công cụ M và chúng ta lại quét qua tiếp theo lần nữa, dùng phím cách chúng ta lại tiếp theo chọn như này. Nhìn chưa? Vẽ rất chính xác, mà vẽ được như này thì các bạn sẽ tạo như này. Và lại lập ra một layer mới, lại phải cho xuống dưới cùng và tôi sẽ đổi một cái màu. Và cái này nó sẽ là số 2. Opacity bằng 2 và Ctrl D. Các bạn nhìn này không ạ? Sau khi Ctrl D xong thì tôi đã có một cái bố cục khá tốt rồi. Thì bây giờ tôi quay trở lại vùng chọn của layer 1. Nhìn layer 1 chưa? Và tôi lại lập ra một layer mới và cái này tôi sẽ đổ là màu gì? Màu đen để tạo ra cái gì? Các bạn còn nhớ cái việc cho nó bóng không ạ? Ok. Chúng ta dùng công cụ là Shift F6 là làm mềm vùng chọn, đặt nằm 10 và dịch chuyển đối tượng vùng chọn sang bên tay trái và xóa đi. Các bạn nhìn thấy ngay chưa? Ok, thế là chúng ta đã có được bố cục. Nhưng để muốn tạo ra sự diêm dúa của đối tượng thì người ta thường làm một chiêu thức như sau là giữ phím Ctrl và tích thẳng vào layer đó. Thì các bạn có thấy là tôi quay trở lại vùng chọn này không ạ? Tôi lập lên một layer mới là layer số 5 và sau đó dùng công cụ M để làm gì? Chọn vào stroke cho nó, để nó chọn vào giá trị là số 2, số 1. Và cái này nó sẽ là màu trắng chẳng hạn. Bạn ấn ok. Bạn thấy là tôi đã có một cái viền màu trắng chỗ này không? Nhìn viền màu trắng chưa? Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ dùng công cụ M, tôi xóa cái phần này đi. Tôi sẽ dùng công cụ M, Shift M, tôi xóa phần này đi. Và kết quả cuối cùng thì tôi sẽ có được cái nét trắng này, đúng không ạ? Tôi lập ra một layer mới làm gì nữa, tôi chỉ cần vẽ thêm cái hình tròn. Tôi đang trùng trên layer nét của nó, đúng không ạ? Nhìn nét nhá. Tôi đổ trực tiếp luôn bằng unback thì các bạn có thấy là tôi có được hình này không ạ? Nhưng nó rất chính xác nhé các bạn nhé. Nó rất chính xác, đúng viền đúng không ạ? Tiếp theo tôi lại chọn là chính cái hình này, tôi lại giữ phím Ctrl và tôi tích thẳng vào layer. Nhìn không ạ? Lập ra một layer mới và lại M, chúng ta chuột phải chọn vào stroke. Lúc này tôi chọn vào số 2 và Enter. Các bạn sẽ có được giá trị số 2. Nhìn này không ạ? Lúc này chúng ta dùng công cụ M, Shift M. Chúng ta quét qua phần này, chúng ta xóa phần dưới đi. Lúc này tôi dùng công cụ M, tôi quét qua phần trên và tôi xóa nhẹ. Ok. Nào, sau đó thì các bạn nhìn này, sau khi tôi có xong, tôi lại dùng công cụ M. Tôi quét qua đây. Nhỏ thôi. Tôi đổ trực tiếp trên nó. Tôi đã có gì? Được giá trị số 2. Và cái giá trị này thì tôi chỉ cần đưa ảnh vào đây là xong đối tượng của chúng tôi rồi đấy. Hiểu cái này chưa?
Rồi ok, tôi đã có bố cục số 5 và tất nhiên ấn vào Save As để chúng ta save vào. Hiểu cái này chưa? Nào bây giờ tiếp theo chúng ta chọn với bố cục hình tròn thì chúng ta lại chọn tất cả những hình này, chúng ta lại vứt đi. Vứt đi thì không vứt đi hết đâu, tôi sẽ chọn là layer số đây đến đây tôi vứt đi ạ. Hiểu cái này chưa đã? Nào cái background số 4 thì tôi tạm thời tôi tắt đi để tạo sự sắc nét cho các bạn dễ nhìn hơn. Thì đây người ta sẽ có bố cục tiếp theo, người ta lập ra một layer mới. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Đó, các bạn nhìn đi ạ. Tôi đan xen chéo nhau, có nghĩa là vừa rồi bố cục nào gọi là dạng ổn định là cứ to vừa nhỏ thì chúng ta tạo ra bố cục mới bằng cách này. Và tất nhiên tôi lập ra một layer mới và tôi đổi một cái màu đó là màu trắng. Các bạn nhìn thấy màu trắng của tôi chưa? Ok. Lúc này người ta có một cái chiêu thức khá là thú vị, đó là chúng ta phải vận dụng tất cả những cái giá trị chúng ta hiểu về vùng chọn, giao vùng chọn để làm sao tạo ra một cái hình mới. Thì các bạn nhìn vào đây, giữ Ctrl tích thẳng vào layer. Các bạn đồng ý tôi đang chọn cái này không ạ? Tôi sẽ chọn trên layer không phải là layer 5 nữa mà tôi chọn lên trên layer 1. Các bạn nhìn layer 1 của tôi chưa? Vậy thì có phải tôi chọn bên trong không? Cái này không ạ? Nhìn tôi chọn bên trong chưa? Và nếu mà tôi chọn bên trong thì tôi có thể được quyền Ctrl G không ạ? Vậy thì khi mà tôi ấn Ctrl G thì có phải là nó sẽ là nhân bản đối tượng không ạ? Nhưng các bạn nhớ một điều rằng là tôi đang dùng vùng chọn, nên tôi nhân bản Ctrl G là nó chỉ nhân bản trong vùng chọn của tôi thôi. Hiểu cái này không ạ? Và tôi đang dùng layer 1 thì có phải layer 1 là layer màu ghi không ạ? Và nhân bản trong vùng chọn thì có phải nó là chính là hình này không ạ? Nhìn này chưa? Nên chúng ta phải hiểu sâu sắc vùng chọn là thế nào. Không phải là Ctrl G là cứ nhân bản đối tượng đâu ạ. Mà các bạn phải nhớ một điều rằng có vùng chọn thì chỉ nhân bản trong vùng chọn thôi, còn không có vùng chọn sẽ nhân bản toàn bộ đối tượng. Thì đấy mới thực sự là Ctrl G đấy ạ. Và chúng ta ấn vào Ctrl G để. Lúc này các bạn nhìn này đây, cái hình dưới các bạn có đồng ý tôi là có phải là số 1 không ạ? Tôi chỉ cần ấn số 3 thôi, các bạn sẽ thấy là opacity được 50 này. Nhưng hình trên của tôi là chính là số 6 này. Đấy, em là câu chuyện là chúng ta lại bảo ui sao thế rồi, đúng không ạ? Ok, vậy tôi sẽ làm lại cho bạn xem. Bởi vì cái đoạn này phải hiểu cơ. Nhìn này, các bạn đồng ý tôi là giữ Ctrl và quay trở lại vùng chọn đối tượng như này không ạ? Nếu tôi chọn vào không phải layer 5 nữa mà tôi không dùng trên layer 5 nữa, giá trị nếu mà tôi dùng layer 5 tôi xóa này thì có phải layer 5 tôi biến mất rồi, chính xác chưa? Nhưng lúc này tôi lại dùng trên layer 1. Layer 1 là gì? Là chính là hàng này đấy ạ. Đúng chưa? Nếu tôi chơi trò mà xóa được không ạ? Các bạn đã giờ biết xóa chưa? Thì có phải tôi xóa trong vùng chọn không ạ? Thì có phải chỗ này biến mất không? Tôi xóa cho bạn xem. Xóa thì có phải là lúc này Ctrl D thì cái thằng này nó chỉ còn mỗi cái này không ạ? Gọi là xóa trong vùng chọn mà, đúng không ạ? Nhưng lúc này tôi không xóa mà tôi ấn vào Ctrl G chính là nhân bản. Vậy thì nhân bản thì nó chỉ nhân bản trong đoạn này thôi ạ. Nó chính là đoạn này đấy ạ. Vậy thì người ta mới có giá trị là người ta tận dụng layer, tận dụng vùng chọn các đối tượng khác nhau để làm gì? Ra một hình mới. Và lúc này chúng ta sẽ cần chọn cái đối tượng này, các bạn nhìn này, cái này chưa? Thực chất nó to hơn đùng mà. Và chúng ta chỉ việc làm mỗi thao tác là gì? Đặt vào số 4. Opacity để 40%. Nên là người ta làm nó phải rất là nhuyễn về mặt bố cục và nhuyễn về mặt công cụ cắt giao nhau để tạo ra hình mới thì mới làm được cái này. Và cũng tương tự như vậy chúng ta sẽ vẽ một biểu tượng nữa và chúng ta vẽ tiếp. Đây em có thể chọn cái trên, chọn cái dưới cũng được, nhìn nhé. Và tôi sẽ tính toán một tí xíu. Ok. Nào, lại lập ra một layer mới và chúng ta lại đổ một cái màu trắng và cái này tôi sẽ để là số 2. Các bạn nhìn đi chưa? Ctrl B. Các bạn nhìn chưa? Chúng ta sẽ đan xen rất là nhiều cái với nhau lại để tạo ra một cái thứ mới và đây là một cái bố cục mới của tôi ạ. Nhìn này chưa? Và lúc này chúng ta sẽ lập ra một layer mới bằng cách là giữ Ctrl và tích thẳng vào layer, nhìn thấy hàng layer chưa? Chúng ta lập ra một layer mới và đổ một cái màu đó là màu đen. Lại dùng Shift F mấy ạ? Shift F6 Enter và lại dùng công cụ M dịch chuyển sang bên tay trái và chúng ta lại xóa đi. Như này chưa? Ok. Và tất nhiên là bạn muốn tạo ra những cái viền nữa thì tất nhiên đấy là do bạn có thể thiết kế được như này được. Ok. Thì đây là bố cục số 5 mà chúng ta đã làm. Ctrl Shift S. Chúng ta sẽ xếp lại.
số 5. Bây giờ sau khi làm xong số 5 thì chúng ta làm tiếp theo một cái bố cục tiếp theo, nó chọn vào image và chúng ta sẽ chọn vào duplicate nữa, thì chúng ta sẽ chọn vào đây là số 6. Nhìn số 6 chưa? Và sau khi đã có số 6 thì chúng ta lại bỏ này đi. Ok, xong chưa? Tiếp theo lúc này chúng ta sẽ bỏ cái giá trị này đi và không cần nữa. Các bạn nhớ nhá, tôi lại không cần cái này nữa và không cần cái này nữa và cũng không cần cái này nữa và cũng không cần cái này nữa. Nhìn nào ạ? Trong quy trình khi làm một cái về hình tròn, các bạn hãy làm cho tôi một thao tác như sau, rồi tôi vẽ một cái hình tròn như này. Ok. Như này chưa? Chúng ta giữ shift, chúng ta vẽ thêm cái hình tròn con vào đây cho tôi. Nhìn này không ạ? Các bạn có thể đặt như này được không? Giữ shift, chúng ta sẽ đặt tiếp theo một hình tròn nữa vào đây ạ. Và giữ shift nữa thì chúng ta sẽ đặt một cái hình tròn to đùng luôn. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Và sau khi làm xong thì tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu, đó là màu background. Các bạn nhìn hình này của tôi chưa? Ok, sau khi làm xong lúc này chúng ta chỉ việc thao tác là gì? Chọn vào biểu tượng như này không? Lập ra một layer mới, nhưng cái layer này phải dưới như thế này. Để tôi đổ một cái màu trắng để tôi dùng opacity nữa dưới bảng số 2. Các bạn nhìn như này chưa? Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ lập ra một layer mới tiếp theo nữa. Chúng ta sẽ lập ra cái này và chúng ta lập ra layer mới, chúng ta đổ vào đây, chúng ta sẽ chọn với 5. Nhìn nào ạ? Và tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào cái này, tôi vẽ ra cái này nữa. Tôi muốn luyện cho các bạn về cái bố cục này thật là chắc đã, rồi thì chúng ta sẽ tính sau. Chúng ta sẽ chọn số 3 và tất nhiên chọn cái cuối cùng chúng ta sẽ chọn cái này. Nhìn nhận, lập ra một layer mới và chúng ta chọn một này. Hiểu cái này chưa ạ? Và với cái này thì các bạn nhớ một điều rằng cái ảnh của chúng ta sẽ nằm ở vị trí này. Và cũng tương tự như vậy, chúng ta muốn tạo ra viền thì chúng ta giữ phím Ctrl rồi quay trở lại, lập ra một layer mới và đổ một cái màu, đó là màu đen. Shift F6 là gì? Làm mềm vùng chọn và M chúng ta sẽ dịch chuyển sang bên tay trái và xoắn. Nhìn em ạ, hiểu cách tạo chưa? Có nhiều người ta bảo là anh ơi vậy thì em có thể chọn vào biểu tượng là có thể vẽ nhảy được không ạ? To đúng. Như này không ạ? Lập ra một layer mới, đổ một cái màu trắng, chọn vào số 3. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Lập ra một cái layer mới, đổ một cái màu được không ạ? Cái này số 2. Nhìn này á. Tôi lập ra một cái này bởi vì cái này nó chỉ là cái khu background và chúng ta sẽ không bao giờ chạm đến cái này. Lập ra một layer mới, chúng ta lại đổ một cái màu và lập ra một layer mới. Chúng ta lập ra mới, chúng ta đổ màu. Như này chưa? Và tất nhiên chúng ta sẽ lập ra một layer mới để có thể có một cái to nhất, chẳng hạn nó sẽ là như này. Và đổ màu. Các bạn nhìn chưa? Thì với cái cách này thì người ta có thể tạo ra một cái bố cục có thể là theo hình tròn được, theo cách như này. Hiểu này không ạ? Và có nhiều người bảo là anh Khánh như vậy thì em có thể tạo ra một cái viền, để tạo ra một cái viền như này có được không? Ok, vậy thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái hình này một tí. Nhìn này chưa? Giữ phím Ctrl tích thẳng vào đây này thì có phải quay trở lại chọn ông này không ạ? Nhìn chưa? Và tôi lập ra một layer mới, điểm gì? M, chuột phải chọn vào stroke. Hôm nay tôi nhắc đi nhắc lại cái này rất là nhiều lần rồi, nhưng lúc này tôi không phải chọn màu trắng nữa mà có thể là chọn màu đen để cho các bạn nhìn được không ạ? Bởi vì nếu mà màu trắng trên là trắng vô tác dụng nữa, tôi chọn màu đen để cho các bạn dễ nhìn. Tôi chọn số 2. Và các bạn nhìn thấy cái viền tôi không? Tôi dịch chuyển vào trong. Các bạn nhìn này chưa? Tôi ấn vào Ctrl G tiếp theo một nữa thì có phải nó sẽ nhân bản là cả hai viền không ạ? Tôi sẽ dịch chuyển vào trong một chút xíu nữa. Và như vậy tôi chọn vào số opacity. Tôi Ctrl G thêm một lần nữa, tôi ấn vào đây. Và tôi sẽ chọn số 2. Các bạn có nhìn cái này không ạ? Vậy thì người ta có giữ mảng và nét, và tất nhiên bên này sẽ là logo và bên này sẽ là nội dung để chúng ta đặt quảng cáo. Còn tất nhiên background thì người ta có thể dùng ảnh, dùng viết cái tùy các bạn. Các bạn có thể dùng đủ các trò cho tôi. Trong trường hợp này thì cái bố cục hình tròn người ta có thể làm được ra dạng như thế này được. Hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì với bài hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn là hệ thống về bố cục, và bây giờ chúng ta sẽ thực hành nhé, để thực hành làm lại toàn bộ cái hệ thống đó cho tôi. Đó là từ bố cục hình vuông, bố cục hình tròn. Nhưng nhớ một điều rằng trong cái bố cục này thì bạn phải dành cho một bên cho tôi, đó là phải đặt ảnh được và một bên đọc text được nhá.
Chứ còn bạn ví dụ có nhiều bạn vẽ cho tôi cái này cái nọ, tất nhiên nó có thể ngang dọc, nhưng vấn đề nó không đặt ảnh được và nó không nhìn được ảnh thì coi như chúng ta không dùng cái đấy nó, hiểu không nào? Bởi vì mục tiêu của chúng ta là học để làm gì ạ? Học để làm quảng cáo, học để làm thiết kế, chứ không phải học để là chúng ta vẽ ra cái nét ngang nét dọc. Nó không phải là còn giá trị phục vụ cho giá trị là học trên bài tập trên trường nữa, mà nó phải là ứng dụng đi làm. Mà ứng dụng đi làm thì bạn phải vẽ những cái dòng này của tôi. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại Ctrl S và tôi sẽ đặt là số 6 rồi. Các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên chúng ta có 6 bố cục khác nhau trong một thiết kế về hình vuông, hình tròn. Tất nhiên sau này còn nhiều cái nữa, nhưng mà bạn hãy tự là người sáng tạo. Tôi sẽ, nhưng với điều kiện một bên này bao giờ cũng phải nhìn được ảnh và một bên này phải nhìn được tạch. Ok, bây giờ chúng ta làm thôi nhé.